Kính thưa quý vị ơi, và một ca khúc thứ hai ngày hôm nay xin được mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng thưởng thức qua với nhạc phẩm Đường Tình Đôi Ngả. Và sau đây chúng ta sẽ cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón tiếng hát Á quân tiếng hát Bolero 2026 Hoàng Tuấn. Quỳnh, hôm nay sao em buồn dữ vậy em? Ba má em bắt em lấy chồng. Em có thưa lại ba má em chuyện của hai đứa mình không? Em không có giáo. Vậy còn anh thì làm sao? Em cũng không biết làm sao nữa. Vậy là anh hiểu rồi. Quên hãy đi, vĩnh viễn kể từ đây. Còn luyến lưu làm chi, còn vẫn làm gì? Ai thật lòng yêu ai đến bây giờ mình đã biết. Chuyện tình đôi ta em hãy xem là huyền thoại. Anh đừng giận em kia sẽ mang mùa thương vẫn đẹp như giấc mơ. Trên trời bao ánh sao tình ta bấy nhiêu kỷ niệm. Nào ngờ hôm nay định mệnh chỉ rẽ đôi ta. Em biết làm sao Mùi tóc làn môi và thư tình, anh xin gửi lại em. Và tất cả vui anh cũng xin trả lại em. dù mãi em theo trong đời đời em vẫn nhớ mãi mối tình đầu tiên. Thôi em hãy đi về, không chỉ làm buồn thêm. Trời đã khuya từ lâu, càng vắng đêm tà tư. Mai này khi hoa vui đón em về cùng bên khác. Đường đời đôi ta hai hướng đi buồn thật nhiều. Anh hiểu dùng em nắng mong ra xa mãi tình duyên trái ngang. Em vì chưa hiểu nên đành câm nín cho đẹp lòng. Chuyện tình đôi ta nghẹn ngào trong đắng muôn cay. Ôi vĩnh biệt thiên thu. Quỳnh, em nói đi, tại sao chú rể là Ngô Đức Tài mà không phải là anh? Em nói gì bây giờ? Anh có biết Ngô Đức Tài là ai không? Là ai? Là màu son ruột của em. Trời ơi! Thôi em hãy đi về, vĩnh biệt kể từ đây. Còn luyến lưu làm chi, còn vẫn làm gì? Ai thật lòng yêu ai đến bây giờ mình đã biết. Chuyện tình đôi ta em hãy xem là huyền thoại. Anh đừng giận em kia sẽ mang mùa thương vẫn đẹp như giấc mơ. Trên trời bao ánh sao tình ta bấy nhiêu kỷ niệm. Nào ngờ hôm nay định mệnh chỉ rẽ đôi ta. Em biết làm sao Mùi tóc làn môi và thư tình, anh xin gửi lại em. Và tất cả vui anh cũng xin trả lại em. dù mãi em theo trong đời đời em vẫn nhớ mãi mối tình đầu tiên. Thôi em hãy đi về, không chỉ làm buồn thêm. Trời đã khuya từ
mai này thủy thoa vui đón em về vùng bên khác. Đường đời đôi ta hai đi buồn thân yêu. Anh hiểu dùng em nào ấp mong xa xa, mối tình xin trái ngang. Em vì chưa hiểu nên đành câm nín cho đẹp lòng. Chuyện tình đôi nghẹn ngào trăm đắng muôn cay. Lối vĩnh biệt thì đủ. Chuyện tình đôi nghẹn ngào trăm đắng muôn cay. Thôi biệt thôi em về đi, em hãy về với bầu sột ruột của em đi. Dạ, hai anh em xin cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều vì đã lắng nghe. Và ngay sau đây xin được mời tất cả mọi người chúng ta sẽ cùng đến với những giây phút áp lực đến từ đơn vị NDT Audio. Welcome to the extreme deep bass experience. Turn it up. Feel the pressure. Feel the vibration. Bass, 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 bass. The bass takes control.
Hết rồi bà con ơi. Vỗ tay cho đơn vị. Cảm ơn bà con. Xin được cảm ơn những phần màn pháo bông vô cùng rực rỡ đến từ đơn vị NDT, cũng như xin được cảm ơn idol Quỳnh Quỳnh đến từ Đồng Tháp, cũng như ca sĩ Hoàng Tuấn ngày hôm nay đã có mặt tại Xuyên Bồng để phục vụ tới tất cả bà con tại Xuyên Bồng của chúng ta. Và tiếp theo, sau đây xin được mời tất cả quý vị chúng ta cùng dành trọn nghĩa nhìn của mình về sân khấu chính của đơn vị Sia Bờ Đồ Sao.